强榜前10的最后一个名额，以萧炎不看好萧炎之时，萧炎却再次展现底牌，众人情不自禁为萧炎奉上最热实力，即使强榜前10亦有所忌。萧炎展开天山血潭之争。Sau một hồi giao chiến, những giải lụa từ người Phượng Thanh Nhi lại một lần nữa bắn ra, sau đó nó liền lao tới cuộn tròn lấy người Tiêu Viêm ở bên trong. Thấy thế, Tiêu Viêm giật mình, anh ấy hiểu chính mình đã bị khóa lại và không thể di chuyển nữa. Còn phía đối diện, thấy Tiêu Viêm không thể thoát ra, bàn tay Phượng Thanh Nhi liền động, một cỗ lôi điện tựa như một mũi tên xuất hiện. Sau đó, cô ta giương nỏ, mũi tên lôi điện liền phóng thẳng về phía Tiêu Viêm. Trong khoảnh khắc tia sét đánh vào màn chắn màu cam, thức ảnh cũng liền bị phá vỡ. Ngay sau đó, trên tay Phượng Thanh Nhi, đạo công kích thứ hai từ trong tay giống như một con chim khổng lồ đã ngay lập tức lao tới. Đối diện với nó, đóa hỏa liên mộc màu trong tay Tiêu Viêm cũng lập tức xuất hiện. Chỉ trong tích tắc, hai cỗ năng lượng mạnh mẽ đã va chạm. Giờ khắc này, khi hai loại năng lượng khủng bố va chạm, nó giống như là thiên thạch rơi xuống, mạnh mẽ va chạm vào nhau, kinh khí ầm ầm bạo phát. Ở trên đài cao, nhìn hai cỗ năng lượng mạnh mẽ va chạm, Phong Tôn giả cùng 3 vị còn lại tâm tình cũng trực tiếp dao động. Lúc này, tất cả đều tập trung vào hai người đang giao chiến ở giữa sân đấu. Theo ánh mắt của mọi người nhìn xuống, mũi tên giống như con chim khổng lồ kia vẫn đang mạnh mẽ đối đầu cùng hỏa liên xanh biếc, năng lượng ầm ầm lan ra xung quanh. Sau một hồi, không gian nơi này chợt nứt ra từng mảng lớn. Ngay sau đó, một vụ nổ ầm ầm bạo phát, mũi tên giống như con chim khổng lồ đã bị phá nát. Chứng kiến chuyện này, tất cả mọi người ở đây kinh ngạc, từng tiếng xì xào bàn tán vang lên. Hiển nhiên, đấu tông đại chiến là một trận đấu vô cùng mãn nhãn. Trên đài cao, Phong Tôn giả cũng lẩm bẩm nói, lão gia hỏa kia không biết chiêu này, chẳng lẽ Tiêu Viêm từ nơi khác học được, bảo sao tiểu tử này có thể khiến tên bảo thủ kia nhìn trúng, thiên phú của hắn so với Hàn Phong còn cao hơn rất nhiều. Lời vừa dứt, ông liền nhìn sang Lôi Tôn giả thì thấy lão gia hỏa kia sắc mặt đã thập phần ngưng trọng. Theo ánh mắt của họ nhìn sang, Tiêu Viêm lúc này đã mang đóa hỏa liên kia lao thẳng về phía Phượng Thanh Nhi và đánh tới người cô ta. Trong tích tắc đó, Phượng Thanh Nhi thủ ấn bất chợt biến đổi, một chùm ánh sáng cũng liền bao phủ cơ thể cô ta ở bên trong. Khoảnh khắc va chạm, một vụ nổ ầm ầm bạo phát, hỏa liên biến mất, màn chắn bên ngoài Phượng Thanh Nhi cũng bị phá nát. Giờ khắc này đây, ngay khi đòn công kích kia tan biến, Phượng Thanh Nhi bất chợt biến đổi, trên người cô ta bất chợt xuất hiện hoa văn kỳ lạ, ánh mắt cũng trở nên sắc bén. Theo ánh mắt nhắm lại, đấu khí ầm ầm bạo phát, một tiếng gầm chói tai vang lên, sau đó kình khí mang theo cỗ kình phong kinh người khuếch tán ra xung quanh. Bản thể của Phượng Thanh Nhi là một con phượng hoàng cũng hiện ra. Trên kiếm biến hóa kia, Phong Tôn giả cũng giật mình liếc sang bên cạnh nói, không nghĩ tới cô nương kia lại là tộc nhân Thiên Yêu Hoàng, khó trách người tự tin như thế. Có thể bước Phượng Thanh Nhi phải dùng đến bí kỹ của tộc thì Tiêu Viêm này cũng không phải là hạng tầm thường. Có điều, nếu như Phượng Thanh Nhi xảy ra chuyện gì, chỉ sợ Thiên Yêu Hoàng tộc sẽ không bỏ qua đâu. Ngươi đang dọa ta sao? Có phải hay không, trong lòng ta và ngươi đều hiểu rõ. Việc lấy lớn bắt nạt nhỏ ta sẽ không làm, trận này ai thắng ai thua vẫn còn chưa biết đâu. Ngươi thật sự cho rằng Tiêu Viêm là đối thủ của Phượng Thanh Nhi sao? Vậy thì xem kết quả cuối cùng đi. Dứt lời, theo ánh mắt của bọn họ nhìn xuống, ở phía dưới, Tiêu Viêm ánh mắt cũng đã thập phần ngưng trọng. Đang trong lúc chiến đấu, Tiêu Viêm đột nhiên phát hiện những giọt máu Thiên Yêu Hoàng để trong nạp giới của mình cũng có chút dao động. Tuy nhiên, Tiêu Viêm rất nhanh cũng áp chế nó. Sau đó anh ấy động thân, một cỗ năng lượng màu xanh huyền bí bạo phát, Thiên Hỏa Tam Huyền Biến cũng thi triển. Thấy vậy, Phượng Thanh Nhi cũng liền điều khiển bản thể của mình. Theo bàn tay cô ta khẽ động, ngay sau đó từ trên không trung, từng dải lụa màu vàng sậm to khủng bố đã xuất hiện trực tiếp lao về phía Tiêu Viêm công kích. Giờ khắc ấy, Tiêu Viêm thân thể khẽ động, ánh mắt cũng lập tức phóng người lên, tránh né khỏi những dải lụa đang lao tới người mình. Sau một hồi tránh né, Tiêu Viêm bất chợt phóng người lên tiếp cận Phượng Thanh Nhi, cầm huyền trọng xích trong tay, anh ấy liền lao về phía nữ nhân kia đập tới. Trong khoảnh khắc ấy, những dải lụa khổng lồ phía xa lại bất chợt lao tới. Sau đó, nó liền hợp lại ầm ầm đánh lên người Tiêu Viêm. Tích tắc sau, nó đã đẩy bay cơ thể Tiêu Viêm xuống dưới mặt đất. Một vụ nổ ầm ầm bạo phát, khói bụi khuếch tán ra xung quanh. Như cảnh tượng vừa rồi, toàn bộ nơi này bất chợt trở nên im ắng, nhiều ánh mắt nghi hoặc cũng xuất hiện, tất cả đều hồi hộp theo dõi. Theo ánh mắt của họ nhìn xuống, từ trong khói bụi, thân ảnh Tiêu Viêm lại chậm rãi đi ra. Sau đó, mang theo ánh mắt lạnh lẽo, Tiêu Viêm kinh khí cũng ầm ầm bạo phát, Thiên Hỏa Tam Huyền Biến bạo nộ, năng lượng kinh người liền thổi bay đất đá ra xa. Chỉ trong tích tắc, Tiêu Viêm đã lao về phía đối thủ cùng cô ta giao chiến. Thế nhưng, những sợi dây khổng lồ kia đã một lần nữa lao tới ngăn Tiêu Viêm lại. Sau một hồi tránh né, Tiêu Viêm mới hiểu ra vấn đề. Bởi vậy, ba loại dị hỏa rất nhanh đã ngưng tụ lại trước ngực mình. Ngay khoảnh khắc ba loại dị hỏa xuất hiện, 4 vị tôn giả sắc mặt nhanh chóng biến đổi, trong mắt xuất hiện vẻ khiếp sợ. Phong Tôn giả lúc này mới giật mình lẩm bẩm nói, cái này chẳng lẽ là phân quyết? Cái lão gia hỏa kia chẳng lẽ cả công pháp này cũng truyền cho Tiêu Viêm? Theo ánh mắt của ông nhìn ra xa, Tiêu Viêm lúc này cũng đã thành công ngưng tụ dị hỏa,
một đóa hỏa liên với 3 màu sặc sỡ cũng xuất hiện. Sau đó rất nhanh, nó cũng liền lao về phía Phượng Thanh Nhi và công kích. Hỏa liên đi tới đâu, không gian cũng liền bị chấn động tới đó. Trên bầu trời, Phượng Thanh Nhi nhìn thấy đóa hỏa liên đang dữ dội lướt đến, nàng sắc mặt cũng trở nên nghiêm trọng. Một chiêu thánh tượng yêu túc kiềm yêu hoàng chuông mạnh mẽ tung ra. Nhất thời, con hắc phượng hoàng lại một lần nữa gầm lên thét lớn. Sau đó, nó liền bao phủ Phượng Thanh Nhi lại bên trong, rồi hình thành một cái chuông che chắn trước người nàng. Trong tích tắc, đóa hỏa liên dưới ánh mắt nhìn chăm chú của mọi người, giống như là một hạt cát, lấy khí thế mạnh mẽ va chạm vào cái chuông lớn. Chỉ một thoáng va chạm, một tiếng chuông kêu như sấm rền vang lên, âm ba khổng lồ, vô cùng chân thật, cuồng mãnh từ trong chuông khuếch tán ra ngoài. Ngay tại thời khắc tam sắc hỏa liên bạo phát, thì phía trên Lôi Sơn cũng lâm vào hỗn loạn, nơi đây tự như muốn nổ tung. Trên đài cao, 4 vị tôn giả sắc mặt nghiêm trọng chăm chú nhìn vào vị trí của Phượng Thanh Nhi. Ở nơi đó, sau khi kinh khí tan đi, chiếc chuông kia cũng từ từ hiện ra, bên ngoài tưởng chừng như không có chuyện gì. Thế nhưng ngay sau đó, nó lại đột nhiên xuất hiện những vết nứt rồi từ từ vỡ nát. Từ trong chiếc chuông kia, những dải lụa lại một lần nữa lao tới. Đến đây, Tiêu Viêm cười nhẹ, cầm trọng xích, anh ấy liền nhanh chóng phá tan dải lụa đang lao tới. Sau đó, thân hình như tia chớp lao tới, Tiêu Viêm một chưởng liền đập thẳng lên người Phượng Thanh Nhi, đánh bay cô ta rơi xuống đất. Một vụ nổ ầm ầm bạo phát. Thế nhưng vẫn chưa dừng lại, Tiêu Viêm thân hình đã liền lao theo, một cước nhằm thẳng đầu đối thủ mà đá tới. Đúng vào lúc đó, Phượng Thanh Nhi cũng tỉnh táo lại, cô ta liền lấy tay đỡ lấy một cước từ tàn ảnh của Tiêu Viêm, rồi lặng lẽ đứng dậy nói: "Bằng vào thâm pháp Tam Thiên Lôi Huyễn Thân sơ cấp, cũng muốn lừa gạt ta sao?" Thế nhưng lời vừa dứt, thân ảnh Tiêu Viêm đã trực tiếp xuất hiện, thủ trả bóp chặt vào cổ họng Phượng Thanh Nhi nói: "Ngươi thua rồi." Nghe thế, nữ nhân kia không phục, ngọn lửa đen quỷ dị đi ra. Thấy vậy, lưu ly liên tâm hỏa của Tiêu Viêm cũng xuất ra. Anh ấy lạnh lùng nói: "Dừng tay đi, ngươi thực sự cho rằng ta không dám lấy mạng ngươi sao?" Nghe vậy, hỏa diễm màu đen kia cũng từ từ thu lại. Thế nhưng, đúng vào lúc ấy, từ trong nạp giới của Tiêu Viêm, chiếc bình ngọc đựng máu của Thiên Yêu Hoàng lại bất chợt đi ra. Thế, Tiêu Viêm giật mình liền thu nó lại. Tuy vậy, Phượng Thanh Nhi đã cảm ứng được nó, đó là cổ hoàng huyết tinh của tộc mình. Ngay lập tức, cô ta liền ép Tiêu Viêm giao nó ra để nàng kiểm tra. Thế nhưng Tiêu Viêm nhất quyết không chịu. Cuối cùng, sau một hồi phân bua, Tiêu Viêm đã quyết định để Phượng Thanh Nhi thi triển thần thuật kiểm tra lên người mình để tìm ra giọt máu kia. Đáng tiếc, sau khi kiểm tra, cô ta lại không phát hiện trên người Tiêu Viêm có máu của Thiên Yêu Hoàng. Bởi thế, cô ta liền nói lời xin lỗi với Tiêu Viêm. Đồng thời, đúng như hẹn ước, hiểu lầm của Tiêu Viêm với Phong Lôi Các cũng đồng thời được xóa bỏ. Còn đại hội tứ các, nó cũng không thể tiếp tục cử hành được nữa. Danh hiệu đệ nhất vẫn thuộc về Phượng Thanh Nhi của Phong Lôi Các. Xong chuyện, Tiêu Viêm cũng đi theo Phong Tôn Giả và Mộ Thanh Loan cùng Lâm Diễn rời đi. Không lâu sau, mọi người dừng ở một hẻm núi. Tới đây, Tiêu Viêm bất chợt phun ra một ngụm máu tươi. Thấy vậy, Phong Tôn Giả của mọi người cũng lập tức chạy tới. Còn Tiêu Viêm rất nhanh, anh ấy đã đem giọt máu của Thiên Yêu Hoàng chậm rãi xuất ra. Thì ra lúc trước, Tiêu Viêm đã dùng dị hỏa che giấu, bởi thế nữ nhân kia mới không thể tìm ra được. Nhìn màu sắc của giọt máu này, mọi người phỏng đoán ít nhất đây cũng phải là cường giả cấp bậc đấu tôn. Chính vì thế, Phong Tôn Giả dặn mọi người đều phải giữ bí mật. Và liệu rằng tiếp theo, tập 104 sẽ còn gì hấp dẫn? Theo dõi kênh vào tuần sau để biết thêm chi tiết nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!